Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là sau 3 năm chờ đợi, cái ngày cuộc đời Asta nở hoa đã đến. Trong chương 269, sau khi thông não chi thuật thất bại, Asta quyết định không nói nhiều về thằng Liêu, chịu hồi tất tần tật từ sư phụ đến các nguyên thủ quốc gia để đánh bại Libe. Trong tuần này, khế ước giữa Asta và Akma đã được thiết lập. Bộ đôi cao 1m52 còn gần 2 ngày nữa để luyện tập sức mạnh, và đối tác để khổ luyện không ai khác chính là Notch. Còn gì hồi hộp hơn khi chứng kiến nhân vật chúng ta yêu thích bùng nổ sức mạnh. Ok, hãy cùng đến với những diễn biến của chương 270 qua góc nhìn của Anime Wiki nhé anh em. Có rất nhiều điều thú vị đấy. Đầu chương đập vào mắt chúng ta là hình ảnh thanh niên đang mặc đồ đen bó ngã nhào xuống đất. Đó chắc chắn là Libe rồi. Cú chọc tiết ở cuối chương 269 của Asta đã đánh bại hoàn toàn đối thủ. Đang nghẹn ngào không biết nói gì cho ngâu, thì đột nhiên từ cổ của Libe xuất hiện một vòng tròn chú thuật. Ngay sau đó thì đồng loạt có 4 sợi xích trói cổ và ghi chặt cơ thể hắn xuống đất. Những ký tự này tương tự như những từ trong sách phép 5 lá. Những gì Notch nói trước đây đang trở thành sự thật. Đây là nghi thức nô lệ, một con dao hai lưỡi. Kẻ chiến thắng sẽ có tất cả, và nếu Asta thất bại, cơ thể cậu nhóc sẽ dần trở thành một con quái vật. Những chiếc đầu lâu trên tường là số nạn nhân đã từng thất bại trong nghi thức này. Tình trạng của Libe hiện giờ cũng tương tự như những gì chúng ta đã chứng kiến trong bức tranh ở chương 268, kẻ mạnh đàn áp kẻ yếu. Loài người không những bóc lột nhau mà thậm chí nhiều thanh niên có gu mặn đã tìm đến cả Akma bắt làm pet. Thế thì bảo sao Akma nó cứ muốn tiêu diệt hết con người. Chứng kiến màn thu phục Akma khá dễ dàng của Asta, Notch khen ngợi cậu bé và giải thích rằng sau khi giành chiến thắng trong trận đấu tay đôi, giờ đây Asta đã có thể toàn quyền ra lệnh và sử dụng sức mạnh của Libe. Theo quan điểm của Notch, để trở thành kẻ mạnh nhất, Asta nên thiết lập mối quan hệ chủ tớ với Akma. Về cơ bản, sau khi giành chiến thắng, Asta có 3 đặc quyền. Đầu tiên là cậu có thể thiết lập mối quan hệ nô lệ, được toàn quyền ra lệnh và sử dụng sức mạnh của Libe. Tiếp theo, khác với nhóm Hắc Tam, vì cơ thể gốc của Lucifer, Megicula và Akma của Genon vẫn còn ở Minh Phủ, nên chúng bị giới hạn sức mạnh ở nhân giới. Nhưng Asta có thể khai thác 100% sức mạnh của Libe. Điểm thứ ba là dựa vào Notch, chúng ta có thể suy đoán rằng ngoài Libe, Asta có thể lập khế ước với nhiều Akma khác, miễn là cậu sở hữu một bộ phận nhất định của Akma, như một sợi lông, răng nanh, vân vân và mây mây. Tuy nhiên với não cơ, một kẻ sinh ra đã bị xem là chạm đáy xã hội, thì trở thành chủ nhân là một khái niệm xa xỉ. Tất cả những gì cậu muốn lúc này là kết bạn với Libe. Khá là thú vị phải không nào? Đây cũng không phải lần đầu tiên Asta biến thù thành bạn. Trước đây điều tương tự cũng từng xảy ra với Mars, Laros của Kim Cương Quốc, rồi đến nhóm Bạch Dạ Man Nhãn. Tất cả đều phải tâm phục khẩu phục công nhận Asta. Ngoài chân phải và chân trái, Asta còn có cả chân thanh. Nhưng với một Akma không có tuổi thơ như Libe, thì làm sao hắn hiểu được khái niệm của từ kết bạn chứ? Trước khi bị phong ấn trong sách phép, Kun chỉ có một khoảng thời gian ngắn ở bên Lysita, nhưng đó là mối quan hệ mẹ con. Nếu trong hoàn cảnh này Asta mà đề nghị Libe làm con, thì khuôn mặt của cậu đã không ngơ ngác đến vậy. Đề nghị làm bạn với Akma không phải là điều xa lạ với những ai đọc manga Black Clover và nghe Ma Pháp Vương Anime Wiki bình luận. Trong quá khứ từng có một người phụ nữ số má nhận cả Akma làm con nuôi, thì không có gì là không thể. Nhưng đối với Notch, thanh niên Best Nuplum, thì quyết định của Asta thực sự không phù hợp. Làm bạn đồng nghĩa đó là một mối quan hệ bình đẳng, Asta sẽ mất đi nhiều quyền lợi. Đôi khi lâm trận lại trên bảo dưới không nghe thì chẳng còn xe để mà quay về nữa. Tuy nhiên đối với Asta, vốn dĩ từ đầu não cơ chỉ muốn động khẩu chứ không động thủ, bởi nhờ có Libe mà cậu nhiều lần sống sót. Não cơ cũng tiết lộ luôn lý do vì sao cậu lại hạ gục Libe nhanh chóng đến thế, là vì từ khi bắt đầu trận chiến, Akma Kun đã không sử dụng toàn bộ sức mạnh. Hắn ta không muốn giết Asta hay làm tổn hại đến con người. Hơn nữa, Asta cũng cảm nhận được cả hai có chung một kẻ thù. Cậu muốn thấu hiểu Libe nhiều hơn. Vì thế ngay lúc này giao lưu phối hợp là mối quan hệ hợp lý nhất cho cả hai. Việc nghi lễ kết nạp nô lệ trở thành nghi lễ kết bạn khiến những Akma của Notch cảm thấy nản ý và cho rằng Asta thật ngu ngốc. Có lẽ chúng không nghĩ rằng con người có thể làm bạn với Akma. Chỉ có duy nhất hai trường hợp: bị cai trị hoặc là trở thành kẻ cai trị. Trong khung ảnh này anh em có nhận ra điều gì không? Notch chỉ có 4 Akma và chúng đều được triệu hồi trong cuộc họp các đoàn trưởng trước đó. Về phần Libe, sau khi nghe Asta hỏi tên mình, cậu ngay lập tức nhớ đến hình ảnh của Lysita trong quá khứ. Sinh ra ở Minh Phủ, thế giới chó ăn đá gà ăn sỏi, Kun không có lấy một cái tên. Chính Lysita đã đặt cho cậu cái tên Libe. Đó cũng là lý do vì sao những Akma khác có cái tên thật đáng sợ như Lucifer, Magicula, Jagres, còn Libe trong tiếng Đức mang nghĩa là yêu thương. Một pha xử lý đầy ngọt ngào của Lysita. Libe cũng xác nhận luôn Asta là con trai của Lysita. Khá bất ngờ phải không nào?
Điều đó có nghĩa là ác ma này đã biết về thân thế thực sự của Asta ngay từ đầu. Trong hồi tưởng trước đó của Libe, chúng ta không hề thấy khoảnh khắc Lysithea kể cho cậu nghe về Asta. Rất có thể họ đã có một buổi nói chuyện riêng và Lysithea đã tiết lộ nhiều thông tin hơn về Asta, thậm chí là cả cha của cậu bé. Quay trở lại với chương 270, cái bắt tay của Asta và anh trai nuôi đã chính thức kết thúc quá trình tu phục ác ma. Một hình ảnh rất đẹp, cánh tay phải của Asta cũng được phục hồi. Hai con người một số phận đã gặp nhau và cùng nhau chiến đấu. Hợp đồng giữa họ sẽ bình đẳng, tức là trong nhiều trường hợp, Libe có thể giả bộ làm Asta chuyện trò với dàn harem, và sau đó như thế nào thì anh em biết rồi đấy. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Như vậy là quá trình chuẩn bị cho bộ ba ánh sáng của Tabata đã hoàn tất. Một lần nữa lịch sử được tái hiện và các nhân vật chính phải chiến đấu để tháo những mắt xích trong quá khứ. Noel giải quyết mối thù với Megicula, Juno lo phần Genon với Asta. Việc thực hiện thành công khế ước đồng nghĩa cậu và ác ma có thể chia sẻ toàn bộ ý thức, nên Asta cũng sẽ sớm biết về cái chết của mẹ mình. Các cặp đấu đã được chia rõ ràng, đối thủ lần này rất mạnh. Noel và Juno chắc chắn sẽ không sao, nhưng riêng phần Asta, hãy nhớ về tin đoán trước đó của Julius. Ông đã đưa ra 3 dự đoán, 2 trong số đó đã trở thành hiện thực. Yami cũng từng nói những dự đoán của Yakat Urge luôn chính xác. Tabata đang xây dựng Asta tương tự như câu chuyện cuộc đời của mẹ cậu. Cả hai dưới nhiều góc độ đều là những thành phần đặc biệt của xã hội, gặp gỡ kết bạn với Libe và đều có kẻ thù là Lucifer. Trong quá khứ, Lysithea đã bị Lucifer chọc xuyên bụng, nhưng dự đoán của Julius dường như chỉ gói gọn trong Aspace, nên rất có thể trong trận chiến sắp tới với Lucifer, Asta sẽ gặp biến. Việc nhân vật chính chết đi sống lại trong anime là điều không quá xa lạ, và sau mỗi lần tái sinh như vậy, tác giả cũng sẽ tiện tay búp thêm cho họ nhiều sức mạnh hơn nữa. Trong Black Clover, rất nhiều người tưởng chừng đã chết cũng được tái sinh như ma pháp vương huyền thoại Lumire, Lich hay tộc Elf. Ngay cả cái chết của Lysithea cũng chưa thể chắc chắn, nên nếu tin đoán của Julius trở thành sự thật, thì đó cũng chẳng khác nào là cơ hội để Tabata búp thêm sức mạnh cho Asta. Anh em nghĩ sao về điều này? Trở về với diễn biến của chương 270, việc Asta chính thức trở thành một ám chủ và việc Libe biết về thân thế thực sự của não cơ, chứng tỏ rằng những thứ ác ma này làm trước đây đều có mục đích tốt cho Asta, ngay cả việc lấy đi cánh tay phải của cậu. Chúng ta vẫn thường thắc mắc là tại sao Nash lại tự tin coi Asta là chìa khóa chiến thắng trong trận chiến sắp tới, nhưng giờ đây có thể nhận ra sự khác biệt giữa Asta và các ám chủ khác. Đầu tiên là trong tay não cơ có cỏ 5 lá, cuốn sách sẽ phát huy hoàn toàn sức mạnh của ác ma. Và thứ hai là Asta sở hữu một cánh tay của Libe, tức là về cơ bản cơ thể não cơ lúc này đã là một bán ác ma. Hai lý do trên sẽ là tiền đề hợp lý hóa cho quá trình tăng tiến sức mạnh ngoài sức tưởng tượng của Asta, để cậu trở thành ám chủ mạnh nhất trong Black Clover như lời Nash đã nói. Sau khi chứng kiến màn thu phục ác ma có 102 trong lịch sử, mấy chục tuổi đầu mà chưa gặp trường hợp như thế này bao giờ, Nash không khỏi phàn nàn về quyết định dại dột của Asta. Nhưng dù thế nào đi nữa, nghĩ kỹ lại, Nash cho rằng Asta đã làm đúng. Rõ ràng là các mối quan hệ tự nguyện bao giờ cũng bền vững và mạnh mẽ hơn. Nhưng việc làm như thế này của Asta là một trong nhiều lý do khiến một thanh niên khó tính như Nash cực kỳ thích Asta. Một cậu nhóc trong sáng, muốn gắn kết mọi chủng loài với nhau, dù sinh ra ở sau vạch đích nhưng luôn khiến mọi người nể phục. Câu chuyện chưa kết thúc ở đây, Nash từ từ tiến vào vòng tròn của nghi thức nô lệ. Anh dõng dạc nói rằng không phải bao giờ người tốt cũng nhận được những phần thưởng xứng đáng. Tất cả những gì diễn ra từ đầu đến giờ chỉ là màn khởi động, và thử thách thực sự giờ mới bắt đầu. Ngay sau đó, Nash huy động một bộ giáp hắc khí, sản phẩm kết hợp hoàn hảo từ 4 ác ma của anh ta. Đây có lẽ chính là trạng thái mạnh nhất của Nash trong sự bàng hoàng của Asta và Libe. Đoàn phó Châu Điên tuyên bố, nếu muốn chiến thắng được cái ác, trước tiên Asta cùng với Libe hãy đánh bại anh ta. Và chương 270 chính thức kết thúc ở đây. Vậy là quá trình thu phục ác ma của Asta đã kết thúc. Cậu chỉ còn chưa đến 2 ngày để hoàn thiện sức mạnh, nhưng trước mặt Asta là Nash, người phù hợp nhất để huấn luyện cho cậu. Nash có thời gian dài ở Space, anh ta cũng là một cuốn bách khoa toàn thư về ác ma và ma thuật cấm. Chương sau sẽ là một trận chiến máu lửa. Chúng ta sẽ được chứng kiến thực lực thật sự của Nash, và rất có thể trạng thái 4 sừng ở biên giới trước đó của Asta sẽ được tái hiện. Nó chưa phải là trạng thái hoàn hảo nhất, vì thế thật nóng lòng chờ đợi trạng thái tối thượng mới của Asta ở chương 271. Video tiếp theo hãy cùng tớ trả lời câu hỏi trước khi chiến đấu với Nash, Asta mạnh mẽ cỡ nào nhé anh em. Và bây giờ video của tớ xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.